kính chào quý vị khán giả, tôi là Ngọc Nhi, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FVNC hôm nay. Bản tin ngày 3 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Không chỉ được biết đến với những động thái bành trướng, thị uy thế lực bằng vũ lực, Trung Quốc còn rất giỏi với khoản dùng mưu lược. Mới đây, Ngoại trưởng Mỹ lại đăng đàn tố Trung Quốc chơi trò mật ngọt chết ruồi ở Thái Bình Dương. Liệu những nước cả tin sẽ có số phận ra sao? Mỹ bất chấp kêu gọi các đồng minh liên thủ cùng Nhật chống Nga, Trung. Cựu Thủ tướng Nhật lại lên tiếng cảnh báo Mỹ Trung đối đầu, thế giới sẽ chìm trong bóng tối. Bỏ qua mọi bất đồng, việc lớn vẫn đặt lên hàng đầu. Đàm phán kinh tế Mỹ Trung lại tiếp tục với tinh thần thẳng thắn trao đổi. Ở một diễn biến khác, NATO thề sẽ tiếp tục hỗ trợ Afghanistan sau khi rút quân. Nghi vấn Sudan sẽ hủy thỏa thuận cho Nga xây căn cứ để lấy lòng Mỹ, thực hư ra sao? Hết chạy đua khí tài, Nga lại tăng cường độ chuyến bay để cho ra lò lực lượng phi công điêu luyện. Những thông tin đáng chú ý khác, tàu chiến Iran bốc cháy dữ dội rồi chìm xuống biển. Tiêm kích Mỹ phải hạ cánh khẩn cấp khi đang tuần hành cùng tàu sân bay Anh. Không quân Mỹ đề xuất dự án tên lửa giao hàng đến bất cứ đâu chỉ trong 1 giờ. Nước Mỹ sắp đón mùa mưa bão hoành hành với ít nhất 3 cơn siêu bão. Tỷ phú Foxconn muốn chi tiền mua 5 triệu liều vaccine cho Đài Loan. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 3 tháng 6. Trong khuôn khổ hội nghị các nhà lãnh đạo quần đảo Thái Bình Dương được tổ chức tại Hawaii vừa qua, Ngoại trưởng Mỹ đã lên tiếng cảnh báo các nhà lãnh đạo của các nước Thái Bình Dương về chiến lược mật ngọt chết ruồi của Trung Quốc. Cụ thể, ông Blinken cho rằng Trung Quốc đang âm thầm thiết kế những chiếc bẫy ngọt ngào để tạo ra sự ràng buộc kinh tế với các nước ở Thái Bình Dương, sau đó sẽ bắt đầu đẩy mạnh các động thái bành trướng, đe dọa đối với một trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Tất cả những cáo buộc này đều nhắm đến việc chỉ trích những ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc trong khu vực. Theo tờ Guardian, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã phát biểu những tuyên bố này trước các nhà lãnh đạo và đại biểu từ 11 quốc gia và vùng lãnh thổ ở Thái Bình Dương, bao gồm Fiji, quần đảo Solomon, quần đảo Cook, liên bang Micronesia, Polynesia thuộc Pháp, quần đảo Palau và Marshall. Ông Blinken đã đề cập đến thực trạng cưỡng chế kinh tế trong toàn khu vực đang gia tăng. Mặc dù không nêu rõ đích danh quốc gia nào, nhưng theo Jonathan Pryce, giám đốc chương trình quần đảo Thái Bình Dương của Viện Lowy ở Úc, cho biết có thể sẽ khá rõ ràng Trung Quốc chính là nhân vật chính được đặt vào tầm ngắm. Bởi lẽ chỉ có một quốc gia đang tham gia mạnh mẽ vào Thái Bình Dương trong vài thập kỷ qua mà không phải là một phần của câu lạc bộ truyền thống, và đó là Trung Quốc. Cụ thể, Trung Quốc đã tăng cường kết nối các chính phủ trên Thái Bình Dương trong vài thập kỷ qua. Đơn cử như Trung Quốc đã tung các khoản cho vay đáng kể đến các nước Thái Bình Dương, cũng như đứng ra đầu tư các dự án cơ sở hạ tầng lớn. Một báo cáo vào năm 2018 đã cho thấy Papua New Guinea, quốc gia lớn nhất trong quần đảo với dân số khoảng 9 triệu ở Thái Bình Dương, đã được Trung Quốc cho vay không thời hạn. Vào năm 2019 thì Papua New Guinea tiếp tục hỏi Trung Quốc để tài trợ toàn bộ nợ chính phủ. Một yêu cầu mà theo các nhà phân tích Thái Bình Dương đánh dấu một sự thay đổi đáng kể trong chính trị khu vực. Tuy vậy, theo ông Jonathan Pryce, nỗi lo về Trung Quốc mà Ngoại trưởng Mỹ đang vẽ nên ở Thái Bình Dương có lẽ là hơi quá. Ông Pryce cũng đề cao tính tự chủ của các quốc gia Thái Bình Dương và khả năng đưa ra quyết định của họ. Bởi lẽ theo quan chức này đánh giá, các đảo ở Thái Bình Dương đã hành xử khôn ngoan trước Trung Quốc. Điều đáng chú ý là tham dự hội nghị cùng ông Blinken không có sự xuất hiện của các khu vực bao gồm Papua New Guinea, Tonga, Vanuatu, Kiribati, Tuvalu và Samoa. Trong khi đó, vào tuần trước, Trung Quốc cũng đã tổ chức một cuộc thảo luận ảo về quan hệ giữa Trung Quốc và các quần đảo Thái Bình Dương với sự tham dự của các đại diện cấp cao từ chính phủ hầu hết các quốc gia, bao gồm các thủ tướng của Papua New Guinea, quần đảo Solomon, Tonga, Vanuatu, tổng thống của liên bang Micronesia, thủ tướng của quốc đảo Niue và bộ trưởng quốc phòng Fiji. Với thực trạng này thì rõ ràng nỗi lo của ông Blinken không phải là không có cơ sở. Bên cạnh nỗi lo về Trung Quốc, Ngoại trưởng Mỹ cũng nhắc lại việc Mỹ sẵn sàng trở thành nhà đầu tư cho các khoản tài trợ, miễn là nó phải tuân thủ theo tiêu chuẩn quốc tế trong phát triển bền vững về vấn đề môi trường và xã hội, cũng như được cấu thành từ các điều khoản minh bạch với sự tham vấn của cộng đồng. Ông Blinken cũng nỗ lực nhấn mạnh rằng mọi quốc gia luôn luôn có thể lựa chọn sự tài trợ của Mỹ mà không cần sợ một tờ hóa đơn đắt đỏ. Thưa
Thưa quý vị, trong bối cảnh chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đang vận động các đồng minh và những quốc gia có cùng chí hướng để hợp lực chống lại những đối thủ ngày càng gia tăng sự thách thức như Trung Quốc và Nga. Đáng chú ý, Nhật Bản đang ở vị trí trung tâm được Mỹ chọn mặt gửi vàng và khuyến khích NATO thắt chặt hợp tác để đối phó Nga-Trung. Thì ở một quan điểm khác, những phát biểu được cho từ cựu Thủ tướng Yukio Hatoyama đã nói rằng Mỹ-Trung nên ngừng thù địch vì lợi ích chung của toàn thế giới. Ông Hatoyama cho rằng một cuộc giao tranh giữa các cường quốc không chỉ làm chậm quá trình phục hồi kinh tế toàn cầu vốn đã chìm trong bóng tối của đại dịch Covid-19, mà còn phá hủy môi trường an ninh khu vực. Theo đó, cựu Thủ tướng Nhật Bản nói rằng so với chính quyền ông Donald Trump, chính quyền ông Biden coi trọng việc tìm kiếm đồng minh và đối tác để cạnh tranh với Trung Quốc. Tuy nhiên, các đồng minh và đối tác của Mỹ cũng có quan hệ kinh tế hoặc địa chính trị quan trọng với Trung Quốc. Không quốc gia nào muốn mạo hiểm chống lại Trung Quốc, mặc dù có quan hệ thân thiện với Mỹ. Đối với các doanh nghiệp, chuỗi cung ứng được sử dụng để phân phối linh kiện và nguyên liệu thô có mối liên hệ chặt chẽ với thị trường tiêu thụ khổng lồ của Trung Quốc. Ngay cả khi chính phủ ủng hộ việc điều chỉnh lại, các doanh nghiệp có thể khó thực hiện lời kêu gọi này. Cựu Thủ tướng cũng nhấn mạnh Nhật Bản có quan hệ mật thiết với Mỹ. Điều này cũng sẽ khiến cho Nhật Bản khó xử lý mối quan hệ của mình với cả Trung Quốc và Mỹ. Nhìn chung, tương lai của quan hệ Trung-Mỹ phụ thuộc vào thế mạnh về khoa học và công nghệ của cả hai nước. Cả hai đều nhận thức rõ điều này và đã đầu tư mạnh mẽ để nâng cao năng lực cạnh tranh của mình trong lĩnh vực khoa học và công nghệ, là cuộc cạnh tranh đầu tư giữa Trung Quốc và Mỹ được dự báo sẽ tiếp tục trong một thời gian khá dài. Ông Hatoyama cũng cho biết sẽ luôn giữ thái độ tiêu cực trước sự gia tăng đối đầu của Trung-Mỹ, vì như đã nói, nó không chỉ làm chậm quá trình phục hồi kinh tế toàn cầu mà còn phá hủy môi trường an ninh khu vực. Những phát biểu này của cựu Thủ tướng Nhật Bản Yukio Hatoyama được cho là nằm trong khuôn khổ diễn đàn vành đai và con đường về hợp tác tài chính quốc tế cho Diễn đàn Tài chính Thế giới tài trợ, được tổ chức tại Tây An, tỉnh Thiểm Tây vào ngày 12 tháng 5 vừa qua, được tờ báo Trung Quốc China Daily trích dẫn lại. Mặc dù đang tồn tại nhiều mâu thuẫn, nhưng trong thời điểm hiện tại, Mỹ-Trung đang trải qua các cuộc đàm phán về tình hình thương mại giữa hai nước lần đầu tiên dưới thời chính quyền Tổng thống Joe Biden. Mới đây nhất, Phó Thủ tướng, trưởng đoàn Trung Quốc về đối thoại kinh tế Trung Quốc-Mỹ Lưu Hạc ngày 2 tháng 6 đã có cuộc điện đàm trực tuyến với Bộ trưởng Tài chính Mỹ Janet Yellen. Trước đó không lâu, vào hôm 26 tháng 5, ông Lưu Hạc cũng đã tổ chức một cuộc trao đổi thẳng thắn tương tự với đại diện thương mại Mỹ Katherine Tai. Theo truyền thông Trung Quốc đưa tin, cả hai nước đều nhấn mạnh về tầm quan trọng trong quan hệ kinh tế Mỹ-Trung. Với thái độ bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau, hai bên đã tiến hành trao đổi sâu rộng về tình hình kinh tế vĩ mô, cũng như hợp tác trên các lĩnh vực đa phương và song phương, trao đổi thẳng thắn về các vấn đề cùng quan tâm và sẵn sàng tiếp tục duy trì liên lạc. Phía Bộ Tài chính Hoa Kỳ thông báo Bộ trưởng Yellen đã thảo luận về các vấn đề của chính quyền ông Biden và bà Harris nhằm hỗ trợ sự phục hồi kinh tế mạnh mẽ sắp tới và tầm quan trọng của việc hợp tác trên các lĩnh vực có lợi cho Hoa Kỳ. Tuần trước, đại diện thương mại Mỹ bà Katherine Tai cho biết Hoa Kỳ vẫn phải đối mặt với những thách thức lớn trong mối quan hệ kinh tế và thương mại với Trung Quốc. Chính quyền ông Biden đang tiến hành xem xét chính sách thương mại Mỹ-Trung trước khi thỏa thuận giai đoạn 1 của họ hết hạn vào cuối năm 2021. Bắc Kinh và Washington đã ký thỏa thuận vào tháng 1 năm 2020, kêu gọi Trung Quốc tăng mua hàng hóa nông nghiệp, sản phẩm chế tạo, năng lượng và dịch vụ của Mỹ thêm 200 tỷ đô la trong năm 2020 và 2021 so với mức cơ sở năm 2017. Mặc dù thuế quan vẫn áp dụng đối với hàng trăm tỷ đô la thương mại của Trung Quốc, nhưng thỏa thuận ký năm 2020 đã xoa dịu cuộc chiến thuế quan kéo dài 2 năm do cựu Tổng thống Trump tiến hành nhằm thay đổi các hoạt động thương mại của Trung Quốc. Quay lại với câu chuyện ở Afghanistan, theo Tổng thư ký của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg, các bộ trưởng ngoại giao và quốc phòng của các nước NATO mới đây đã nhất trí tiếp tục hỗ trợ Afghanistan ngay cả sau khi lực lượng của họ rút lui. Ông Stoltenberg nhấn mạnh rằng sự hỗ trợ liên tục này là cách tốt nhất mà NATO có thể đóng góp cho các nỗ lực hòa bình ở Afghanistan. Chúng tôi đang kết thúc sứ mệnh quân sự của mình, nhưng chúng tôi không ngừng hỗ trợ người dân Afghanistan. Vì vậy, hôm nay, các bộ trưởng quốc phòng đã thảo luận về con đường phía trước. Chúng tôi sẽ tiếp tục cung cấp tài trợ cho lực lượng an ninh Afghanistan và cung cấp lời khuyên, hỗ trợ nâng cao năng lực cho họ. Tổng thư ký Stoltenberg nói thêm rằng NATO cũng đang xem xét cách thức tổ chức này có thể cung cấp đào tạo quân sự bên ngoài Afghanistan, tập trung vào các lực lượng hoạt động đặc biệt. Sau gần 2 thập kỷ ở Afghanistan, các đồng minh NATO vào giữa tháng 4 đã quyết định bắt đầu rút các lực lượng khỏi quốc gia Trung Á này vào ngày 1 tháng 5, với kế hoạch hoàn thành việc rút toàn bộ quân đội trong vòng vài tháng. Những tuyên bố này được đưa ra trong cuộc họp tập trung vào chương trình nghị sự năm 2030 của NATO nhằm tăng cường liên minh cho tương lai trước thềm hội nghị thượng đỉnh dự kiến diễn ra vào ngày 14 tháng 6 tại Brussels.
Trong lúc đó, Tổng tham mưu trưởng Sudan Muhammad Othman al-Hussein cho biết trong một cuộc phỏng vấn với kênh Blue Nile TV vừa qua rằng Sudan sẽ xem xét lại thỏa thuận về căn cứ hải quân với Nga vì một số điều khoản của nó có hại cho lợi ích của nước này. Tuy vậy, động thái xem xét lại của Sudan đã làm dấy lên nhiều nghi vấn khác, chẳng hạn như mục đích của Sudan hướng đến việc cải thiện một mối quan hệ tốt đẹp với Hoa Kỳ. Phía Sudan đã phản hồi lại cáo buộc này ra sao? Hãy cùng Ngọc Nhi theo dõi. Theo Reuters, vào đầu tháng 12 năm 2020, có tin tức nổ ra rằng Nga và Sudan đã đạt được thỏa thuận xây dựng một cơ sở bảo trì và hỗ trợ hậu cần hải quân ở quốc gia châu Phi này. Căn cứ hậu cần hải quân được thiết kế để tiến hành sửa chữa, bổ sung vật tư cho thủy thủ đoàn của các tàu hải quân Nga nghỉ ngơi. Sudan sẽ bàn giao miễn phí cho Nga toàn bộ thời gian của thỏa thuận lãnh thổ và bất động sản, bao gồm các vùng ven biển và vùng nước có mặt trước neo đậu, bến tàu nổi. Các nhân viên quân sự và dân sự không được vượt quá 300 người và có thể được tăng lên theo thỏa thuận với Sudan. Theo tài liệu quy định, thỏa thuận sẽ có hiệu lực trong 25 năm và tự động gia hạn thêm 10 năm nếu không bên nào thông báo cho bên kia bằng văn bản về việc chấm dứt thỏa thuận. Tuy nhiên, cuối tháng 4 năm nay, Sudan tuyên bố đình chỉ thỏa thuận với Nga về việc xây dựng căn cứ hải quân ở nước này. Được biết, thỏa thuận sẽ bị đình chỉ cho đến khi nó được cơ quan lập pháp thông qua. Tổng tham mưu trưởng Sudan Muhammad Othman al-Hussein cũng nhấn mạnh rằng thỏa thuận chưa bao giờ được cơ quan lập pháp phê chuẩn. Do đó, những thỏa thuận đó vẫn chưa ràng buộc về mặt pháp lý đối với Sudan, nên nước này có cơ hội đưa ra những sửa đổi và thay đổi đối với thỏa thuận hợp tác quân sự với Nga ở Biển Đỏ. Vị tướng tiếp tục nói rằng thỏa thuận sẽ được đưa vào thực hiện nếu hai bên cùng có lợi và không làm tổn hại đến lợi ích của Sudan. Điều đáng chú ý là quan chức Sudan đã nói về việc quốc gia này hiện đã được loại khỏi danh sách nhà nước bảo trợ chủ nghĩa khủng bố quốc tế. Do vậy, thay vì chỉ giới hạn hợp tác quân sự với Nga-Trung, giờ đây Sudan còn có thể hợp tác với Mỹ và các quốc gia phương Tây. Tuy nhiên, quan chức nước này phủ nhận mọi mối liên hệ giữa việc xem xét thỏa thuận với Moscow và cải thiện quan hệ với Washington. Muốn có kế hoạch tác chiến tốt, ngoài khí tài mạnh, còn cần binh lực giỏi. Dẫu có thể bị Sudan hủy các thỏa thuận xây dựng căn cứ, nhưng thời điểm này tại Nga, lực lượng hàng không vũ trụ nước này chỉ tập trung vào việc tăng cường đáng kể cường độ các chuyến bay trong giai đoạn huấn luyện mùa hè để có thể đào tạo ra lực lượng phi công trẻ điều luyện nhất. Theo trang tin TASS, Bộ Quốc phòng Nga đặc biệt quan tâm đến sự an toàn của các chuyến bay trong quân đội. Đề xuất này được đưa ra bởi Bộ trưởng Quốc phòng Nga, tướng Sergei Shoigu. Nguyên văn ông Shoigu cho biết, trong lĩnh vực này chúng tôi đặc biệt chú trọng đến công tác với các phi công trẻ đang phục vụ trong các đơn vị tác chiến. Trong giai đoạn huấn luyện mùa hè, họ sẽ tiếp tục học vận hành máy bay, cường độ các chuyến bay sẽ tăng lên đáng kể. Bộ trưởng Quốc phòng Nga đã chỉ thị cho tất cả các chỉ huy sử dụng phương pháp tiếp cận cá nhân trong việc lập kế hoạch và điều khiển quá trình huấn luyện bay của các phi công trẻ. Điều quan trọng là phải tập trung vào việc đào tạo và kỹ năng thực tế của các phi công. Bộ trưởng Quốc phòng cho biết thêm, hệ thống đào tạo phi hành đoàn máy bay quân sự hiện có đã giúp đối phó thành công với các nhiệm vụ được giao trong đợt kiểm tra khả năng sẵn sàng chiến đấu bất ngờ vào tháng 4. Chuyển sang thông tin về sự cố nghiêm trọng của Hải quân Iran. Thưa quý vị, một tàu hộ vệ của Hải quân nước này đã bốc cháy dữ dội sau khi tham gia diễn tập trên vịnh Ba Tư. Dù nỗ lực suốt nhiều ngày, nhưng lực lượng cứu hỏa Iran cũng thất bại trước ngọn lửa hung hãn. Và cuối cùng, con tàu chìm xuống vịnh Oman vào ngày 2 tháng 6 vừa qua. Khi hỏa hoạn bùng phát, các thủy thủ đã rời khỏi tàu để chuyển đến cảng Jack gần đó thuộc miền nam Iran. May mắn là vụ việc không có thiệt hại về người. Hãng tin Fars cho biết vụ cháy đã bắt đầu lan từ một trong các hệ thống, nhưng không nêu chi tiết về nguyên nhân hỏa hoạn. Vụ hỏa hoạn là sự cố mới nhất trong chuỗi vấn đề của Hải quân Iran. Trước đó, ngày 10 tháng 5, tuần duyên Mỹ đã bắn hàng chục phát súng cảnh cáo tàu Iran thao diễn ở eo biển Hormuz và áp sát tàu chiến Mỹ. Trong một cuộc tập trận khác vào năm 2020, một tàu chiến của Iran đã vô tình bị trúng tên lửa từ một tàu khác, khiến 19 thủy thủ thiệt mạng và 15 người khác bị thương. Quý vị thân mến, trong hoạt động diễn tập chung, một máy bay chiến đấu F-35B của Mỹ xuất kích từ tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh đã buộc phải hạ cánh khẩn cấp ở Ibiza, Tây Ban Nha vào hôm 31 tháng 5. Hiện chưa rõ nguyên nhân của sự cố này. Theo đó, Trung tướng Hải quân Hoàng gia Anh Laura Thorburn chỉ cho biết khái quát rằng việc hạ cánh khẩn cấp là một biện pháp phòng ngừa. Trung tướng này nói thêm, máy bay và phi công an toàn và sẽ sớm trở về tàu sân bay Queen Elizabeth.
Trước đó, các máy bay F-35B và phi công hải quân đã được phi đội tấn công thủy quân lục chiến 211 của Mỹ triển khai làm nhiệm vụ trên tàu sân bay Queen Elizabeth từ cuối tháng 4 trong nhiệm vụ phối hợp tuần hành trên biển do Anh dẫn đầu. Tham gia trong nhiệm vụ này còn có hàng chục tàu chiến của Anh, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS The Sullivan của Mỹ và khinh hạm Everson của Hà Lan. Nhiệm vụ tuần hành do tàu sân bay HMS Queen Elizabeth của Anh dẫn đầu sẽ kéo dài 28 tuần đi qua Địa Trung Hải và Thái Bình Dương, tiến hành tập trận và hợp tác chặt chẽ với các đồng minh thân cận như Hàn Quốc, Nhật Bản. Động thái này nhằm thể hiện cam kết mạnh mẽ hơn của Anh đối với việc duy trì hòa bình, ổn định châu Á-Thái Bình Dương, cũng như đối trọng với sự trỗi dậy mạnh mẽ và các yêu sách chủ quyền phi lý của Trung Quốc trên vùng biển khu vực. Trong một thông tin đáng chú ý khác, Không quân Mỹ đã tiết lộ thông tin chi tiết mới về kế hoạch đầy tham vọng của họ trong việc phát triển khả năng gửi tải trọng lên tới 100 tấn, bao gồm cả hàng hóa và cả con người, gần tương đương với tải trọng tối đa của máy bay C-17 đến bất kỳ nơi nào trên thế giới và chỉ trong 1 giờ. Để làm được điều này, Không quân Mỹ kỳ vọng sẽ phát triển một tên lửa với chức năng tên lửa giao hạt. Một cuộc thử nghiệm thực tế kéo dài trong suốt 1 năm tới sẽ chứng minh tính khả thi cơ bản của mong muốn này của Mỹ. Thông tin này nằm trong ngân sách đề xuất cho năm tài chính 2022 của lực lượng không quân, được đưa ra vào ngày 28 tháng 5 năm 2021, bao gồm yêu cầu tài trợ thêm gần 48 triệu đô la cho chương trình này. Đây là mức tăng gần gấp 5 lần so với nguồn tài trợ mà nó nhận được cho dự án này trong chu kỳ tài khóa hiện tại. Trong tài liệu nêu rõ, Không quân Hoa Kỳ đang tìm cách tận dụng khoản đầu tư thương mại trị giá hàng tỷ đô la hiện tại để phát triển các tên lửa lớn nhất từ trước đến nay, và với khả năng tái sử dụng đầy đủ để phát triển và thử nghiệm khả năng tận dụng một tên lửa thương mại để vận chuyển hàng hóa đến bất kỳ đâu trên trái đất trong thời gian ngắn hơn 1 giờ với công suất 100 tấn. Diễn giải rõ hơn, Không quân Mỹ không đầu tư vào việc phát triển tên lửa thương mại, mà là đầu tư vào khoa học và công nghệ cần thiết để đáp ứng khả năng cung cấp nhu cầu hậu cần trong các cuộc tác chiến xa ở trên thế giới trong tương lai. Tham vọng nhằm phát triển một bộ não máy tính điều khiển bằng trí thông minh nhân tạo, có thể lái nhiều loại máy bay không người lái. Thưa quý vị, sau đây sẽ là thông tin về môi trường. Mùa mưa bão trên Đại Tây Dương năm 2021 đã chính thức bắt đầu, với trung bình khoảng 14 cơn bão mỗi năm quét qua nước Mỹ. Tuy nhiên, theo Cục Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, NOAA dự báo vào cuối tháng 5 vừa qua, mùa mưa bão năm nay diễn ra từ ngày 1 tháng 6 đến 30 tháng 11 với khoảng 13 đến 20 cơn bão được đặt tên, tức là cao hơn mức bình quân hàng năm. Cụ thể hơn, nước Mỹ nhiều khả năng sẽ chứng kiến 13 đến 20 cơn bão đổ bộ với sức gió từ 63 km/h trở lên, trong đó bao gồm 6 đến 10 cơn bão sức mạnh có sức gió 119 km/h. 3 trong số đó có thể biến thành siêu bão với sức gió lên tới hơn 179 km/h. Cơn bão đầu tiên trên Đại Tây Dương sẽ có tên là Anna, cơn bão tiếp theo sẽ có tên là Bill. Cảnh báo mới đây của NOAA khiến người dân xứ cờ hoa không khỏi lo ngại khi năm ngoái nước Mỹ cũng chịu đựng một mùa mưa bão kinh hoàng với khoảng hơn 30 cơn bão được đặt tên, đạt mức kỷ lục gây ra thiệt hại lớn về người và của. Ông Ben Freeman, nguyên giám đốc NOAA cho biết, năm nay các nhà khoa học của chúng tôi dự báo số cơn bão trên Đại Tây Dương không nhiều như năm 2020. Tuy nhiên, chỉ cần một cơn bão mạnh cũng đủ tàn phá vùng dân cư rộng lớn. Vì vậy, các chuyên gia khí tượng ở Trung tâm Bão Quốc gia đã được trang bị đầy đủ, cập nhật những cải tiến mới nhất trên hệ thống máy tính, sử dụng công nghệ giám sát mới để có thể đưa ra các dự báo chuẩn xác nhất có thể, giúp cứu sống nhiều mạng người trong mùa bão năm nay. Kể từ thập niên 1980, cường độ, tần suất và thời gian diễn ra các cơn bão ở Bắc Đại Tây Dương đã tăng lên đáng kể. Nguyên nhân là do biến đổi khí hậu dẫn đến tình trạng nóng lên toàn cầu, khiến cho cường độ bão và lượng mưa cũng tăng theo, theo thông tin từ NASA. Một thông tin khác cũng gây tranh cãi tại Mỹ khi bang Florida đã trở thành bang lớn nhất và mới nhất của Hoa Kỳ cấm các cô gái và phụ nữ chuyển giới tham gia các môn thể thao nữ tại trường học. Đây là một động thái bị các nhà hoạt động vì quyền bình đẳng coi là phân biệt đối xử. Bảo vệ quan điểm của mình, thống đốc bang Florida, ông Ron DeSantis đã nói rằng, tôi có thể nói với các bạn điều này, ở Florida, các bé gái sẽ chơi các môn thể thao dành cho nữ và các bé trai sẽ chơi các môn thể thao dành cho nam. Đó là những gì chúng tôi đang làm và chúng tôi đảm bảo đó là sự thật. Dự luật mà chúng tôi đang thực hiện ngày hôm nay sẽ đảm bảo sự công bằng cho các vận động viên nữ trong nhiều năm tới ở bang Florida.
Nó nói rằng các đội thể thao hoặc các môn thể thao được chỉ định cho nữ giới sẽ mở cửa cho nữ giới và chúng tôi sẽ đi dựa trên sinh học chứ không phải dựa trên hệ tư tưởng khi chúng ta tập thể thao. Những người ủng hộ vị thống đốc cho rằng các vận động viên nữ chuyển giới có một lợi thế không công bằng khi sinh ra đã được chỉ định là nam nhưng sau đó đã chuyển giới và tất nhiên sức khỏe của họ sẽ vượt trội hơn những người bẩm sinh thể chất là phụ nữ. Arkansas, Mississippi, Montana và West Virginia đã thông qua luật tương tự. Tất cả những bang này đều có thống đốc của đảng Cộng hòa. Nhưng các đảng viên Dân Chủ và những người ủng hộ dân quyền gọi các lệnh cấm này là không cần thiết và phân biệt đối xử. Thậm chí, một số khác đang kêu gọi tẩy chay. Nhà sáng lập Foxconn, tỷ phú Quách Đại Minh, Terry Quách, hôm ngày 1 tháng 6 đã làm thủ tục xin phép chính quyền Đài Loan để mua 5 triệu liều vaccine từ hãng dược Đức BioNTech, giúp Đài Loan vượt qua cơn khủng hoảng dịch bệnh tái bùng phát. Đề xuất của ông Quách đưa ra sau khi chính quyền Đài Loan cho phép các doanh nghiệp, tổ chức tôn giáo và chính quyền địa phương được tự thu xếp nhập khẩu vaccine nếu đủ điều kiện. Tỷ phú Foxconn Quách Đại Minh hy vọng sẽ chuyển thẳng các liều vaccine BioNTech từ Đức tới Đài Loan mà không qua bất cứ bên trung gian nào. Lãnh đạo y tế Đài Loan Trần Thời Trung bày tỏ lòng biết ơn với tỷ phú Quách và cho biết chính quyền hòn đảo đang xem xét đơn đăng ký tự nhập khẩu vaccine của ông. Đảo Đài Loan hiện ghi nhận gần 9.400 ca nhiễm và 149 ca tử vong do COVID-19. Hòn đảo đã đặt hàng chục triệu liều vaccine COVID-19 từ AstraZeneca, Moderna và 2 công ty nội địa, nhưng mới chỉ nhận được 1 phần, chỉ đủ tiêm chủng cho chưa tới 2% cư dân. Mặt khác, Đài Loan cáo buộc Trung Quốc nhúng tay can thiệp, phá vỡ thương vụ mua vaccine từ hãng BioNTech. Bắc Kinh bác bỏ cáo buộc này, trong khi hãng dược Đức từ chối đưa ra bình luận. Trong khi đó, tập đoàn dược phẩm Fosun Thượng Hải đã ký hợp đồng với BioNTech để nắm quyền bán vaccine ở Trung Quốc đại lục, Hồng Kông, Macau và Đài Loan. Tuy nhiên, chính quyền lãnh đạo Thái Anh Văn kiên quyết chỉ đàm phán trực tiếp với hãng dược BioNTech và sẽ không nhận vaccine từ Trung Quốc do không tin tưởng về quy chuẩn an toàn. Thái Lan sẽ sớm triển khai 1,8 triệu liều vaccine AstraZeneca được sản xuất bởi một công ty thuộc sở hữu của Hoàng gia. Đây có thể là cứu cánh cho đất nước chùa vàng khi áp lực đang tăng cao đối với chính phủ vì lo ngại thiếu hụt vaccine trước thềm Thái Lan bắt đầu chương trình tiêm chủng đại trà. Thái Lan hiện đã có 6 triệu liều vaccine AstraZeneca trong tổng số 61 triệu liều đặt hàng từ trước, dự kiến được sản xuất trong nước bởi công ty Siam Bioscience, thuộc sở hữu của nhà vua Thái Lan. Đây cũng là lần đầu tiên công ty này sản xuất vaccine. Thái Lan đang gồng mình chống lại đợt bùng phát dịch COVID-19 mới và nguy hiểm nhất từ trước đến nay. Vì vậy, giới chức hy vọng có thể sớm tiến hành tiêm chủng, song song với các biện pháp chống dịch nghiêm ngặt để có thể đẩy lùi COVID-19 và tái mở cửa nền kinh tế. Tuy nhiên, vấn đề liệu công ty Siam Bioscience có đủ năng lực sản xuất đáp ứng mục tiêu vaccine đã đề ra hay không đã dấy lên nhiều lo ngại âm ỉ. Dù vậy, không nhiều ý kiến ở Thái Lan thẳng thắn nói ra chuyện này do công ty thuộc sở hữu hoàn toàn của vua Maha Vajiralongkorn. Hành vi xúc phạm hoàng gia Thái Lan có thể khiến một cá nhân nhận mức án tới 15 năm tù. Công ty Siam Bioscience chưa phản hồi Reuters về mục tiêu số lô hàng vaccine mà họ dự định cung cấp cho Thái Lan cũng như khu vực Đông Nam Á. Trong khi đó, AstraZeneca nói với Reuters các lô hàng vaccine sản xuất ở Thái Lan sẽ được chuyển đến một số quốc gia ở khu vực trong vài tuần tới. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 3 tháng 6 trên kênh FBNC. Chúc quý vị sẽ có một ngày làm việc thật hiệu quả. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Ngọc Nhi xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.